mais ça va être trop long. D'accord. Et la partie sur les implants, à la fin, si vous pouvez le lire, toute la bibliographie. On va plus se focaliser sur les récessions, sinon on n'aura pas le temps. Ok. Il n'y a pas grand-chose, il y a juste ça. Trong cái phần tài liệu anh chị có ạ, thì ngoài cái phần này, phần tụt lợi và thì anh chị còn có một cái phần đó là phẫu thuật cắt lợi cũng như là phần về implant ở phần cuối. Vì thế nó là nếu còn thời gian thì sẽ đi nốt cái phần cuối đấy, còn nếu không thì hôm nay mình sẽ tập trung chủ yếu vào cái vấn đề về tụt lợi thôi. De toute façon, pour la partie d'aménagement des tissus mous autour des implants, c'est les mêmes techniques chirurgicales que l'on utilise. Vì thực ra nguyên tắc khi mà anh chị làm trên cái phẫu thuật mà quanh implant ấy, hoặc là để tạo lại những cái mô mềm quanh implant thì nó nguyên tắc nó giống hệt như cái phẫu thuật mà anh chị xem mà làm trên răng thật đúng không? C'est juste un peu plus difficile à réaliser parce que on a un robinet de vascularisation en moins et donc c'est un peu plus exigeant. Nó chỉ có một cái phần khó khăn hơn, đấy là bởi vì anh chị mất đi một cái phần cấp máu từ dây chằng. Thế nên cái phẫu thuật của mình nó sẽ cần phải lưu ý hơn thôi, và nó có thể có thêm một số các yếu tố không thuận lợi bằng khi mà anh chị làm trên răng thật. Comment est-ce que vous traitez cette récession? Comment on arrive de là à là? Vậy thì bây giờ trên bảng là một cái ví dụ làm thế nào để anh chị có được cái kết quả từ đây là bệnh nhân lúc đến và kết quả sau điều trị nó được như thế kia. Chúng ta làm cái gì? Vous se réveillez après le déjeuner. Các bạn là người phải tỉnh ngủ lại đi ạ. Tỉnh đi ạ, sau ăn trưa là một tỉnh chưa ạ? Cái phần này ở quyển 1 hay quyển 2 ấy? Qu'est-ce que l'on voit ici? Ở đây mọi người nhìn thấy cái gì ạ? Tài liệu này mọi người đã đưa được phát ở quyển 2 ạ. Il y a de l'inflammation. Ở đây mọi người nhìn thấy là có một cái phần cái lợi bị hơi bị viêm đúng không ạ? Il y a du tartre. Có mảng bám. Cao răng. On a fait un détartrage uniquement. Trong trường này là đây là mình chỉ có mỗi lấy cao răng thôi ạ. Chả làm gì cả. L'inflammation, ça va être le plus gros facteur étiologique des récessions. Thì chúng ta thấy là viêm lợi chủ yếu bắt đầu đến từ cái nguyên nhân chủ yếu phần lớn là đến từ cao răng. C'est pour ça que là encore la motivation à l'hygiène des patients, c'est ce qu'il y a de plus important. Thế nên cái việc mà mình phải làm sao giải thích cái vấn đề về vệ sinh răng miệng cho bệnh nhân là cái rất là quan trọng. Si on prend les études épidémiologiques des récessions, on se rend compte que vers l'âge de 50 ans, 90% des patients ont eu au moins une récession gingivale. Nếu như mình xem các nghiên cứu liên quan đến vấn đề tụt lợi thì mình sẽ thấy rằng là khoảng bệnh nhân khi bệnh nhân khoảng 50 tuổi thì sẽ đến 90% các bệnh nhân là sẽ có vấn đề về tụt lợi. Ces récessions, elles sont souvent en relation avec une mauvaise hygiène, mais on trouve des récessions aussi bien chez des patients avec une bonne hygiène que chez des patients avec une mauvaise hygiène. Về vấn đề tụt lợi này thì họ thấy rằng là có xuất hiện ở cả trên những bệnh nhân có vệ sinh răng miệng tốt cũng như là những bệnh nhân có thói quen vệ sinh răng miệng không tốt. Et on va voir quelles sont les étiologies de ces récessions, et la plupart du temps elles sont multifactorielles, elles ne sont pas dues qu'à une seule cause. Nguyên nhân gây tụt lợi này thì nó là đa nguyên nhân, nó không phải là do một nguyên nhân. Le complexe mucogingival, on l'a vu déjà, mais on répète ici, au niveau de ces incisives mandibulaires. Ở đây là nói về cái phức hợp niêm mạc lợi này, chúng ta sẽ thấy là ở trên hình đấy là một cái hình ảnh ở hàm dưới. Que soit de manière physiologique, soit après traitement d'orthodontie, on a souvent des récessions ou des fenestrations, comme ici. Ở đây là vùng răng cửa dưới và chúng ta nhìn thấy cái xương ổ răng ấy, nó bị thủng hoặc là nó bị tiêu đi một phần phía ngoài, và đương nhiên nó sẽ gây ra những cái tụt lợi ở vị trí này. Comme la dent va se retrouver en dehors de l'os basal, la gencive ne pourra pas adhérer sur cette zone-là. Đây là những kết quả mà sau khi bệnh nhân bị điều trị chỉnh nha, và khi mà cái chân răng này đi ra ngoài khỏi cái xương nền của nó rồi ấy, thì nó sẽ rất là dễ bị xảy ra cái tình trạng như thế này. Cette classification, on les a déjà vues, donc on va passer rapidement dessus.
La classification qui va nous intéresser cet après-midi, c'est celle du professeur Miller. Chiều nay mình cái phần mà tụt lậu chiều nay nó sẽ liên quan rất là nhiều đến cái phân loại của thầy Miller. C'est une photo qu'on a prise il y a 6 mois, au mois de mars. Đây là một bức ảnh mà thầy chụp với cả thầy Miller cách đây 6 tháng vào tháng 3 năm nay. Je vais 2 semaines à New York tous les ans à NYU, à l'université d'NYU. Et le professeur Miller intervient dans cette université depuis 40 ans. Thầy thì tại vì là tất cả mọi năm nào thầy cũng sang New York, cái trường đại học New York ấy, trong vòng 2 tuần. Và 2 tuần này thì thầy Miller thì thầy đã dạy ở đây từ 40 năm nay rồi. L'avantage c'est qu'il a 40 ans de recul sur les techniques chirurgicales de traitement des récessions. Và cái quan trọng đấy là thầy có đến 40 năm kinh nghiệm lâm sàng về cái kỹ thuật mà để điều trị những cái vấn đề về tụt lậu. Il avait mis en place une classification en 85. Năm 1985 thì thầy đã bắt đầu đưa ra cái phân loại của mình. Et on va voir qu'il l'a un petit peu simplifié. Và thầy cũng đã có những cái thay đổi một chút làm cho nó đơn giản hơn. On va commencer par les classes 1 de Miller. Chúng ta sẽ bắt đầu với cái phân loại với cái loại 1 của Miller. On voit que la récession ne dépasse pas la ligne de jonction mucogingivale. Thì cái loại 1 này nó sẽ tương ứng với việc là tụt lậu của bệnh nhân nó chưa vượt quá cái đường ranh giới giữa lợi dính và lợi di động. Dans un cas comme celui-ci, si on met un marqueur au niveau de la jonction émail-sément, Ví dụ trường hợp này mình có một cái đánh dấu giữa cái ranh giới giữa men và xi măng ở vùng cổ răng. on voit qu'on a une petite récession, Thì mình thấy là mình có một cái phần tụt lậu ở đây. mais on a de la gencive attachée au-dessus de cette récession. Nhưng tuy nhiên thì vẫn có cái lợi dính bám ở vị trí ở bên dưới phần cổ răng. Les traitements de ces récessions, il n'est pas obligatoire au niveau médical. Thế nên là cái điều trị ở trong những trường hợp loại 1 như thế này ấy, nó không nhất thiết là phải can thiệp nhiều. Il va être uniquement esthétique. Mà nếu mà mình can thiệp thì chỉ nhằm mục đích là gì, để mình muốn cải thiện vấn đề thẩm mỹ cho bệnh nhân thôi. Le traitement, on va le voir, il est assez simple. Mais l'avantage, c'est qu'on peut quasiment envisager 100% de recouvrement. Cái can thiệp thì nó tương đối là đơn giản. Tuy nhiên thì và cái việc mà mình có thể che phủ lại cái phần thân răng này là 100% che phủ lại toàn bộ thì hoàn toàn là có thể được. Pour les classes 2 de Miller, Loại 2 Miller, on aura une récession qui va dépasser la ligne de jonction mucogingivale. thì loại 2 khi này chúng ta có cái phần tụt lậu là đã vượt quá cái đường ranh giới giữa lợi dính và lợi di động rồi. Mais ce sont des patients qui ne sont pas atteints de parodontite. On a un parodonte à côté qui est sain. Tuy nhiên đấy là trên nền của bệnh nhân mà không có viêm mô nha chu gì hết. Mô nha chu của bệnh nhân ở những cái răng còn lại hoàn toàn khỏe mạnh. Là aussi, on peut avoir un recouvrement quasiment de 100%. Ở trường hợp này cũng vậy, mình cũng có thể tạo được cái che phủ cái phần thân răng gần như là toàn bộ 100% luôn. Au niveau de ces deux images, est-ce que vous pensez que c'est une classe 1 ou une classe 2? Ở trong cái trường hợp này thì mọi người nghĩ là đây là thuộc loại 1 hay loại 2 ạ? Chưa. Une. Comment? Une. C'est une Classe 1. En fait, ce n'est pas une... Pourquoi c'est pas une classe 1? Qu'est-ce que c'est que ce petit bourrelet de gencive que vous voyez? Tức là nó vẫn đang ở. Mọi người nhìn thấy cái phần phồng đấy là cái gì ạ? Đấy là lợi gì ạ? C'est la gencive libre. Không phải lợi dính đâu ạ, lợi tự do đấy ạ. Il n'y a pas de gencive attachée. Si vous plantez la sonde, on la voit en transparence dessous et on part dans les tissus profonds. Nếu như mọi người nhìn thấy kỹ thì mọi người sẽ nhìn thấy là khi mình đưa cái sông nha chu này xuống và cái sông nha chu này đi qua cái phần lợi tự do đấy và nó đi xuống, và thậm chí mình còn nhìn thấy cái phần sông nó hơi ánh đen ở phía dưới ấy. Và mình đi xuống phía dưới được. On a toujours un tout petit bourrelet autour des dents. Mọi người sẽ nhìn thấy trên lâm sàng ở những cái loại 2 này thường là mình sẽ luôn luôn có một cái phần lợi nó hơi phồng ở phía cổ răng. Parce que le desmodonte est programmé génétiquement pour créer un petit bandeau de gencive kératinisé.
Et c'est la gencive libre. Bởi vì là do cái phần dây chằng ấy, nó sẽ tự tạo nên một phần cái để nó bám vào cái phần xi măng ở bên dưới, và nó tạo nên cảm giác giống như cái phần sừng hóa cái lợi dính ở đây, nhưng thực ra nó lại là lợi di động. Ça a été décrit par Wenström en 1973. Và cái điều này được định nghĩa từ đến năm 1973 rồi. Où il a fait des chirurgies où il a enlevé complètement toute la gencive chez les chiens. Ông ấy đã làm một cái nghiên cứu ở trên chó. Et il y a un petit bourrelet de gencive libre qui s'est recréé tout autour des dents. Và khi đấy thì ông nhận thấy rằng là ở trên cái phần này, khi mà ông lấy hết toàn bộ cái lợi dính đi thì nó sẽ hình thành tất cả những cái phần phồng lên như thế này ở phần chân răng, và đấy chính là lợi di động. Mais il faut sonder pour savoir si on a de la gencive attachée ou pas. Nhưng mà những cái trường hợp này thì bắt buộc là mình phải dùng sông nha chu thì mình mới kiểm tra được là đấy là lợi dính hay lợi di động. Et ça c'est très important parce que le traitement entre les classes 1 et les classes 2 va être complètement différent. Và bắt buộc phải làm cái điều này để xác định thêm đấy là Miller loại 1 hay loại 2, bởi vì là loại 1 hay loại 2 thì cái điều trị của mình nó sẽ khác nhau. Les classes 3 de Miller maintenant. Loại 3 Miller. On a aussi une récession qui dépasse la ligne de jonction mucogingivale. Loại 3 Miller thì mình sẽ thấy là cái phần thụt lợi nó cũng sẽ vượt quá ranh giới giữa lợi dính và lợi di động rồi. Par contre, le parodonte latéral n'est pas entier. Nhưng bên cạnh đấy thì ngoài cái việc thụt lợi thì bệnh nhân còn có cái bệnh lý về nha chu nữa. Đấy là những cái răng khác thì cũng có phần thụt lợi. Quoi que l'on fasse comme chirurgie sur un type de récession comme celui-ci, on n'aura jamais 100% de recouvrement. Và ở trong cái loại 3 này thì kể cả mình có làm cái phương pháp điều trị như thế nào đi chăng nữa thì cái việc mà che phủ thân răng toàn bộ là cái điều không thể, chỉ một phần thôi. Et ça enfin c'est la classe 4 de Miller. Đây là loại classe 4. Ah pardon, dans la classe 3 mais on n'est pas loin. Ça c'est la classe 4 de Miller. Đây là loại 4 ạ. Et là, on a aussi une récession qui dépasse la ligne de jonction mucogingivale, mais avec une perte complète du parodonte interdentaire. Ở loại 4 thì chúng ta sẽ có cái phần thụt lợi đi quá ranh giới lợi dính và lợi di động rồi. Tuy nhiên thì ngoài cái đấy ra thì nó còn có mất thêm cả cái phần mô nha chu ở phía bên nữa. Et en fait, quand on prend les classes 3 et les classes 4 de Miller, nếu như mình xem loại 3 và loại 4 của Miller, ça correspond au traitement que l'on a vu ce matin. Thì mình sẽ điều trị cái loại 3 loại 4 này bằng cái kỹ thuật mà kết biểu mô liên kết mà sáng nay mình đã nói. Le seul but de ces traitements, ça va être d'amener de la gencive pour éviter de perdre les dents. Mục đích của cái kỹ thuật mà sáng nay mình làm trong những trường hợp mà loại 3 4 này là nhằm mục đích không phải là che phủ chân răng, mà là nhằm mục đích là mình sẽ tạo lại cái chiều cao của lợi dính để mình không bị mất cái răng này. Et vous voyez d'ailleurs que ces photos de classe 3 ou de classe 4, ce sont toujours des photos prises dans les secteurs antérieurs en bas. Và thông thường mọi người sẽ nhìn thấy cái Miller loại 3 loại 4 này ở những cái ảnh chụp ở trên các bệnh nhân chủ yếu là ở vùng răng trước, răng cửa hàm dưới. Et heureusement, c'est pas des zones esthétiques. Và rất là may mà cái vùng đấy thường là cái vùng mà nó không phải là quá phải yêu cầu cái sự thẩm mỹ. Donc on va plus se focaliser sur le traitement des classes 1 et des classes 2 parce qu'elles sont en général dans les secteurs maxillaires à visée esthétique. Còn đối với những cái vùng mà ảnh hưởng đến thẩm mỹ hơn ấy, là cái vùng răng cửa hàm trên thì cái phân loại chủ yếu mình thường hay gặp là loại 1 là loại 2. Thế nên là tí nữa mình sẽ tập trung vào cách điều trị cái loại 1 và loại 2 ở những vùng răng thẩm mỹ ở vùng răng cửa trên. Donc quel est le pronostic de ces traitements? Vậy thì những cái tiên lượng về điều trị là gì? Dans les classes 1 et 2, quand la récession est inférieure à 5 mm, on a quasiment systématiquement un recouvrement complet. Tiên lượng của từng cái loại này thì đối với loại 1 và loại 2 ấy, thì chúng ta sẽ có là nếu như cái chiều sâu của cái phần thụt lợi nó nhỏ hơn 5 mm thì cái tiên lượng nó khá là tốt. Vì chúng ta sẽ có thể đạt được một cái che phủ chân răng toàn bộ. Quand on a par contre plus de 5 mm de récession,
le recouvrement sera partiel. Còn nếu trong trường hợp mà chúng ta có chiều sâu của cái phần tụt lợi nó trên 5 mm thì cái tiên lượng ở đây lúc này nó sẽ không được chắc chắn lắm, bởi vì có thể sẽ có những trường hợp mà chúng ta không thể đạt cái che phủ toàn bộ. Les classes 3 et 4, on en a parlé. Le but n'est pas d'avoir un recouvrement radiculaire, mais uniquement d'amener de la gencive. Còn loại 3 và loại 4 thì mình đã nói rồi, với cái kỹ thuật sáng nay thì cái tiên lượng của mình chắc chắn là mình sẽ không thể che phủ được chân răng toàn bộ, và đấy không phải mục đích của mình, mà mục đích của mình là tái tạo lại và tái lập lại cái chiều cao của phần lợi dính ở đây. Et ça c'est très important parce qu'il faut pouvoir dire à votre patient, je vais réussir à traiter votre récession ou pas. Và cái điều này mọi người biết để làm gì? Để biết để khi mình nói giải thích cho bệnh nhân ấy, để mình có thể giải thích được cho bệnh nhân là mình sẽ làm được cho bệnh nhân đến mức độ nào. Comme ça fait partie de la chirurgie esthétique. Vous avez une obligation de résultat. Và đối với những cái vùng thẩm mỹ thì bắt buộc loại 1 và loại 2, đặc biệt là vùng thẩm mỹ thì mình bắt buộc phải đạt được cái điều kiện để đạt được thẩm mỹ của một năm trước. Si vous dites à votre patient avec une récession de 5 mm, pas de problème, je vais recouvrir entièrement votre récession, vous n'y arriverez pas à tous les coups. Ví dụ trong trường hợp mà bệnh nhân lại có cái chiều sâu của cái phần tụt lợi nó nhiều hơn 5 mm, tất nhiên nó vẫn ở loại 1 và loại 2, mà mình vẫn nói bệnh nhân là chắc chắn là mình sẽ có thể che phủ được cái chân răng toàn bộ cho bệnh nhân, là cái điều mà mình có thể là mình sẽ không làm được. C'est pas forcément que vous avez fait une erreur chirurgicale, mais c'est que pour tout le monde c'est pareil. Cái đấy không phải là do lỗi của mình khi mình làm sai trong cái phẫu thuật đâu, mà đấy là do cái bình thường nó đã như thế rồi, ai làm cũng sẽ thế thôi. Pour compléter sa classification, Miller en fait a maintenant créé une classification des papilles. Và để bổ sung cho cái phân loại này của mình thì cái giáo sư Miller này ông đã có thêm một cái phân loại nữa về các cái tip của vú lợi. En gros, on va voir les papilles de type A, qui vont être des papilles qui vont être larges et qui vont combler complètement toute l'embrasure. Tip A về cái vú lợi thì nó là sẽ thuộc loại là những cái vú lợi mà lớn, rộng và nó che phủ toàn bộ cái phần khe ở cái phần khe răng, khe giữa hai răng. Les types B, elles vont être un petit peu moins larges, elles vont être inférieures à 3 mm, mais elles vont combler aussi complètement l'embrasure. Loại B là cái loại vú lợi mà sẽ nhỏ hơn một chút, cái chiều rộng của nó sẽ ít hơn 3 mm. Tuy nhiên thì nó cũng che phủ toàn bộ cái phần khe tam giác ở giữa hai răng. Et les types C, elles sont fines et elles comblent pas l'embrasure. Vous voyez qu'on a déjà un petit trou noir. Còn loại C là loại thì nhỏ hơn và nó không có che phủ toàn bộ cái phần khe tam giác ở giữa hai răng này. Pourquoi c'est important cette classification? Vậy thì cái phân loại này tại sao lại quan trọng? C'est toujours pareil. Plus vous avez un tissu large, mieux il est vascularisé et mieux il va cicatriser. Thì cũng tương tự như chúng ta đã nói từ ban đầu, khi mà chúng ta có một cái phần mô gia chu nó rộng như thế này thì cái vận tưới máu nó sẽ rất là tốt, và như thế thì cái việc mà liền thương cũng sẽ rất tốt. Quelle hauteur de gencive est nécessaire pour traiter ces récessions? Cái chiều cao của phần lợi, mô lợi nó như bao nhiêu thì đủ để mà chúng ta có thể điều trị được cái loại này. On a trois études importantes qui sont celles de Lang, de Ménard et de Baldi. Thì nói về cái số lượng hay là cái thể tích này, chúng ta sẽ có 3 cái nghiên cứu của Lang, của Maynard và của Bani. Pour Lang, c'est 2 mm de gencive kératinisée avec 1 mm de gencive attachée. Thì trong cái nghiên cứu của Lang, ông ấy chỉ ra rằng là chúng ta cần ít nhất phải có 2 mm lợi dính hay lợi sừng hóa, và có 2 mm lợi sừng hóa và 1 mm lợi dính. Pour Ménard, c'est 5 mm de gencive kératinisée et 3 mm de gencive attachée. Còn với Maynard thì ông ấy cái con số này nó lớn hơn, là ông ấy cần đến 5 mm lợi sừng hóa và 3 mm lợi dính. Là encore, on a la différence entre la Suède et le reste du monde. Như thế là mình đã có một cái sự khác biệt giữa đối với những người theo trường phái là ở Thụy Sĩ và những người khác. Et pour l'épaisseur, c'est 0,8 mm. Còn đối với những người khác thì trên nghiên cứu khác thì ông này cũng cho rằng là chỉ cần có 0,8 mm chiều dày thôi. Comment on peut savoir qu'une gencive fait 0,8 mm d'épaisseur? Là như nào để ta biết được là một cái lợi nó có thể dày được khoảng 0,8 mm?
En gros, pour simplifier, on va dire qu'une gencive, l'épaisseur normale de gencive que l'on doit avoir pour faire ces traitements, quand on passe la sonde sous la gencive libre, on ne la voit pas en transparence. Để đơn giản cho cái cách xác định ấy, thì ít nhất là gì, khi mình đưa cái sông nha chu xuống cái phần mô lợi, mình không nhìn thấy cái sông nha chu ở qua cái phần mô lợi đấy, tức là nó đủ dày để mình không có nhìn thấy được. Pour faire un peu un mix entre les Suédois et le reste du monde, Miller propose, lui, la nécessité d'avoir 3 mm de gencives kératinisées, 2 gencives libres, plus 1 mm de gencives attachées. Thì để mà đạt được cái sự đồng thuận giữa cái quan điểm của cái nhóm bên Thụy Sĩ với cả những cái phần còn lại, những cái tác giả còn lại, thì ông Miller đã đưa ra một cái quan điểm của mình, đấy là ông sẽ cần đến 3 mm lợi sừng hóa, trong đó bao gồm sẽ có 2 mm lợi tự do và 1 mm lợi dính. On l'a dit tout à l'heure, l'os qui est dessous, il est important parce que lui, il va nous amener aussi beaucoup de vascularisation. Lúc nãy mình ngay từ đầu mình đã nói là xương cũng rất quan trọng vì nó là một trong 3 cái nguồn cấp máu. Si on a une perte osseuse, on ne pourra pas remonter à 10 mm au-dessus de l'os. Nếu mà xương bị mất ấy, thì mình không thể nào đi quá được là quá 10 mm so với chiều cao của xương. Tous ces facteurs-là, il faut le prévoir parce que là encore, vous serez limité. S'il y a une perte osseuse, vous ne pourrez pas garantir à votre patient que vous allez traiter sa récession. Bởi vì nếu và tất cả những cái yếu tố này mình đều sẽ phải cân nhắc và đánh giá trước khi tiến hành phẫu thuật, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái kết quả. Nếu mà xương tiêu nhiều thì mình không thể đạt được cái kết quả mà quá tốt được. Qu'est-ce qu'on utilise comme technique? Kỹ thuật mà có thể điều trị cái thịt lợn này thì bao gồm những cái gì? Les lambeaux, Thứ nhất là tạo vạt, les greffes thứ hai là ghép, et la combinaison de lambeaux et de greffes. và cái phương pháp thứ ba đấy là sự kết hợp giữa tạo vạt và ghép lại, ghép mô. Tout ça. On va Đây là ça, tất cả các loại kỹ thuật mà mình có thể sử dụng ạ. lisez pas tout, hein. C'est pas. Qu'est-ce qu'on va retenir? On va retenir les lambeaux repositionnés coronairement. Thì đây là tất thầy liệt kê cho anh chị tất cả kỹ thuật, tuy nhiên thì thầy sẽ yêu cầu mọi người có một số kỹ thuật cần phải nhớ. Một đấy là tạo vạt trượt về phía thân răng. Les greffes de tissu conjonctif associées à un lambeau positionné coronairement. Phương pháp thứ hai đấy là chúng ta ghép mô liên kết cộng với cả kết hợp với cả tạo vạt trượt về phía thân răng. Et c'est tout. Thầy chỉ cần yêu cầu mọi người nhớ hai cái đấy thôi ạ. Le traitement complémentaire de la racine, qui est beaucoup décrit, aujourd'hui, on sait que ça n'amène pas grand-chose. Trước đây thì họ có kết hợp thêm một số các cái một cái phần điều trị liên quan đến phần điều trị về phần chân răng, tức là tạo phải làm sạch thân răng này kia. Thế nhưng bây giờ thì họ thấy là nó không cần thiết, nó không có cái ưu điểm gì hơn cả. Le seul traitement que l'on fait de la racine, c'est un bon surfaçage. Mà cái duy nhất mình chỉ cần làm đối với cả phần chân răng khi mà mình làm những cái phẫu thuật này, đấy là mình sẽ phải làm sạch chân răng thôi. L'avantage des lambeaux par rapport aux greffes. Những cái ưu điểm của cái kỹ thuật tạo vạt với kỹ thuật ghép mô là gì? Les lambeaux ont un bon apport vasculaire. Thì cái ưu điểm đầu tiên của tạo vạt đấy là cái vạt này thì nó sẽ có cái phần mạch máu, nó rất là giàu mạch máu. C'est donc beaucoup plus prédictible. Thế nên là cái kết quả thành công của nó sẽ có thể tiên lượng được tốt hơn. C'est facile et c'est rapide à réaliser. Nó rất là dễ làm cũng như là làm rất là nhanh. Et c'est beaucoup plus simple à suturer. Và đơn giản để mà khâu thì kỹ thuật khâu khá là đơn giản. Par contre, les greffes, elles n'ont pas d'apport vasculaire parce qu'on coupe entièrement la vascularisation. Còn đối với cái kỹ thuật mà ghép mô ấy, thì nó sẽ không có nguồn cấp máu. Nhược điểm của nó là không có nguồn cấp máu. Elles sont plus difficiles à réaliser. Nó thực hiện thì khó hơn. Et surtout, on vient prélever dans une zone du palais qui peut vous faire peur. Thời gian lâu hơn mà chúng ta lại cần phải lấy một cái mô ghép ở một vị trí khác. Donc voilà, on va plutôt s'accorder sur le lambeau positionné coronairement, la greffe conjonctive
et l'association des deux. Thế nên là thầy sẽ yêu cầu mọi người nhớ ba cái kỹ thuật này thôi. Thứ nhất là kỹ thuật tạo vạt trượt về phía thân răng. Kỹ thuật thứ hai liên quan đến phần ghép, đấy là ghép môi liên kết. Kỹ thuật thứ ba đấy là kết hợp giữa kỹ thuật tạo vạt và kỹ thuật ghép, đấy là chúng ta sẽ có ghép biểu môi liên kết cộng với tạo vạt trượt về phía thân răng. À quoi elles sont dues ces récessions? Nguyên nhân của cái việc mà gây ra cái thụt lợi này là gì? On l'a déjà dit, la gencive kératinisée de faible hauteur. Thì mình đã nói là cái lợi sừng hóa ở đây thì nó sẽ có chiều cao không nhiều. Mais aussi c'est dû à la tension des freins. Mà mình thấy là có cái sự xuất hiện của cái phanh má ở vị trí này. Et c'est aussi dû à la malposition des dents. Và ngoài nguyên nhân do cái phanh má đấy ra thì nó cũng sẽ do là từ các cái răng này nữa. Le facteur dont on a parlé tout à l'heure qui est très important, c'est la présence de plaques. Nguyên nhân lúc nãy mình đã xem có một cái ví dụ đấy là do bệnh nhân có cao răng. Ça peut être aussi un brossage traumatique. Nó có thể đến từ những cái chấn động do chảy răng. Vous voyez, chez ce patient, on a une bonne hauteur de gencive kératinisée, on a un parodonte sain, très épais. Ở trên bệnh nhân này là mình thấy cái chiều cao của lợi dính vẫn còn và cái mô lợi thì nó khá là dày. C'est uniquement une manœuvre iatrogène. Nhưng mà cái nguyên nhân nó đến từ là nguyên nhân nội tạng. L'avantage dans ces cas-là, c'est que si le patient reprend un brossage normal, Nên là ở trong trường hợp này nếu như bệnh nhân mà dù sử dụng cái bàn chải bình thường thôi, il a des tissus qui sont très sains, ça cicatrisera très bien. Thì mình sẽ thấy vào cái mô nha trụ của bệnh nhân tốt như thế này và bệnh nhân đánh răng kỹ thuật đúng nữa thì cái việc lành thương nó sẽ rất là tốt. L'inflammation, vous voyez, ça peut créer ce type de pathologie. Viêm lợi nó có thể gây ra cái dạng bệnh lý như thế này. Et c'est très douloureux pour les patients. Và như này bệnh nhân sẽ rất là đau. Et c'est un peu un cercle vicieux, comme ça leur fait mal, ils brossent pas, et comme ils brossent pas, c'est inflammatoire. Và nó giống như một vòng luẩn quẩn ấy. Bệnh nhân bị một viêm lợi, bệnh nhân đau, bệnh nhân không dám đánh răng và như thế nó lại viêm lợi tiếp và bệnh nhân lại đau. Vì như thế nó không bao giờ hết cả. Il faut absolument casser ce cycle-là pour qu'ils reprennent le brossage, pour que ça revienne à l'état initial. Nên mình phải cố gắng làm thế nào để giật bỏ cái vòng luẩn quẩn ấy đi và để bệnh nhân có thể thay đổi thói quen của bệnh nhân. La présence de piercing est aussi un facteur qui nous gêne beaucoup. Ngày nay thì các giới trẻ các bạn ấy hay bấm môi ấy, khuyên môi không biết gì ạ? Comment? Non. Rien que le fait d'enlever le piercing, on commence à avoir une résolution de la récession. Và bởi vì cái bấm như khuyên như thế này ở những vị trí môi nó sẽ gây co kéo và nó có thể gây đến cái tụt lợi của răng cửa. Là, je vous ai mis que ce piercing-là, mais nous, en Europe, ils sont percés partout maintenant. Et le piercing de la langue crée beaucoup de récessions sur la face linguale des incisives du bas. Ở châu Âu, đặc biệt là châu Âu bây giờ, giới trẻ các bạn ý bấm ở mọi nơi luôn. Và thậm chí là bấm luôn ở cái phần trong lưỡi. Và khi mà bấm vào lưỡi thì nó lại còn gây ra cái phần tụt lợi ở phía trong. Tous ces facteurs nous permettent d'évaluer le risque de notre intervention. Tất cả những yếu tố này thì sẽ cho chúng ta đánh giá cái nguy cơ của phẫu thuật. Quand vous allez commencer ce type d'intervention chez vos patients, prenez-vous un risque faible. Đối với trước khi bắt đầu tiến hành phẫu thuật thì chúng ta sẽ tiến hành đánh giá cái mức độ của các cái yếu tố này. Đầu tiên là thấp. Ça veut dire une gencive kératinisée haute et épaisse. Cái yếu tố đầu tiên đấy là chiều cao của lợi sừng hóa. Của lợi dính, xin lỗi ạ. Chiều cao của lợi dính thì sẽ xem là nó cao hay là nó thấp. Ça veut dire une récession de classe 1 de Miller. Chiều dày của lợi và phân loại 1 chẳng hạn. Une récession qui fait moins de 5 mm. Kích thước của cái phần tụt lợi này nó sẽ nhỏ hơn 5 mm thì mình sẽ tính là cái nhóm là có nguy cơ thấp. Avec des types A de papier. Và cái tip của nhú lợi sẽ là tip A.
Si vous commencez par un risque élevé, Giả sử như bệnh nhân mà nguy cơ cao chẳng hạn, vous allez avoir un mauvais résultat. nếu như mình bắt đầu ngay lập tức bằng một cái nhóm bệnh nhân này thì cái kết quả mình đạt được sẽ không được tốt đâu ạ. Et vous en ferez plus jamais. Thì và khi mình ngay từ ca đầu tiên mình đã làm không tốt thì từ đấy về sau là chắc là mình chẳng dám làm nữa. Thế nên La technique que l'on donne souvent pour s'y mettre, c'est de ne pas faire payer les patients pendant les 2 ou 3 premières chirurgies. mà mình làm thì không phải là để là bệnh nhân phải làm can thiệp lại nhiều lần, bệnh nhân là phải trả tiền rất là nhiều lần, chi phí nó rất là cao. Il n'y a pas d'aspect financier entre les deux et on peut le faire plus facilement. Si jamais il y a un échec, c'est moins grave. Mà mình nên lựa chọn cái phương án nào mà nếu như giả sử nó có thất bại thì bệnh nhân sẽ đỡ tốn kém nhất và nó không quá là bị trầm trọng. Pour vous rassurer, toutes les chirurgies qu'on va vous montrer, même si vous faites une erreur, ça sera jamais pire qu'avant. Và để cái điều này để cho mọi người yên tâm rằng là tất cả kỹ thuật mà thầy sẽ dạy cho các anh, hướng dẫn cho các anh chị ấy, thì kể cả anh chị có bị sai hay anh chị thất bại chăng nữa thì nó vẫn còn tốt hơn cái tình trạng là trước khi can thiệp. Nên là mình cứ yên chí mà làm. Pour voir si c'est réussi, on va regarder quel est le degré de recouvrement. Để đánh giá cái kết quả, cái sự thành công của điều trị ấy, thì mình sẽ dựa vào cái mức độ che phủ. Et on va regarder l'aspect des tissus mous et l'aspect et la couleur des tissus mous. Mình sẽ xem là cái đặc điểm của cái phần mô lợi này nó như thế nào, mô mềm nó như thế nào, màu sắc cũng như là chất lượng. Et pour avoir un succès complet, il faut une absence de sensibilité. Và để có được một cái kết quả toàn diện thì đương nhiên là một bệnh nhân sẽ không bị nhạy cảm. Il ne faut pas créer une poche parodontale, donc il faut un sulcus qui fasse 2 mm au moins. Không được có cái túi nha chu, và thế đây là cái túi lợi nó chỉ là ít hơn 2 mm thôi. Et il ne faut pas de saignement au sondage. Và không được chảy máu khi thăm khám bằng sông nha chu. L'utilisation de loupe, Mình có thể sử dụng kính lúp. aujourd'hui c'est prouvé par la littérature. Ngày nay thì cái việc sử dụng lúp thì nó được khẳng định và được minh chứng bởi rất là nhiều nghiên cứu rồi. Opérer avec des loupes augmente le pourcentage de recouvrement des racines. Vì khi mình sử dụng lúp trong quá trình phẫu thuật nó sẽ làm tăng cái độ chính xác và cái phần trăm có thể che phủ của chân răng. Ça c'est vrai en paro, mais c'est aussi vrai en prothèse. Cái này nó không chỉ đúng trong phẫu thuật nha chu đâu mà còn đúng trong cả khi các anh chị làm phục hình nữa. Aujourd'hui aux États-Unis, les étudiants sont obligés en première année d'acheter une loupe. Ngày nay ở Mỹ thì tất cả sinh viên nha khoa ngay từ năm đầu tiên là bắt buộc phải mua kính lúp. En travaillant avec des loupes, on ne peut plus faire autrement après. Vì mọi người sẽ thấy là khi mọi người làm việc với lúp thì mình sẽ làm việc một cách khác. Les principes biologiques pour recouvrer les racines sont décrits maintenant depuis 2001. Các cái nguyên tắc sinh học của cái vấn đề liền thương trong cái việc che phủ chân răng. C'est toujours pareil, il faut avoir une racine qui soit propre. Thì cái đầu tiên mình phải có đấy là mình phải có cái phần chân răng nó phải được sạch sẽ, nó được làm sạch, nó vô khuẩn. Quand on va manipuler les tissus, il faut faire ça doucement. Và khi điều trị cái phần mô mềm này thì bắt buộc là phải làm rất là nhẹ nhàng thôi. Il faut que ça soit immobile. Và mảnh mô ghép thì nó phải được bất động, nó không được cử động. Il faut libérer les tensions pour que l'embout s'adapte de manière passive. Vạt, nếu như tạo vạt thì chúng ta phải có những cái phần giảm căng để mà cái phần vạt này nó nằm một cách bị động, nằm một cách thụ động chứ nó không có bị ảnh hưởng co kéo gì cả. Et il faut prévoir qu'il va y avoir systématiquement une contraction de la chirurgie. Và ngoài ra thì mình cũng phải tính đến những cái phần co kéo ở phần bờ xung quanh khi mà mình tạo những cái vạt này. Donc on va surcorriger de 2 mm à chaque fois. Surcorriger, c'est-à-dire qu'au lieu de mettre la gencive au niveau de la jonction émaillissement, on va la mettre 2 mm au-dessus parce qu'après ça va se contracter. Bởi vì khi nào mình cũng sẽ phải làm quá lên một chút, ví dụ như mình sẽ làm quá ở phía trên cái đường ranh giới giữa
men và xi măng, mà mình sẽ để cao lên khoảng 2 mm, thì sau đó nó sẽ còn co lại thêm tiếp. Thế nên là mình sẽ phải điều trị quá lên một chút. Et dans ces principes, après on met de la glace, le patient a du froid. Sau phẫu thuật thì mình có thể cho bệnh nhân trường mát. Pourquoi le froid? Parce que ça va éviter l'œdème. Tại sao lại trường mát ở cái giai đoạn này? Bởi vì sẽ tránh cho bệnh nhân cái việc là bệnh nhân sẽ bị sưng. Et quand ça gonfle, ça tire sur les points. Và khi sưng thì nó sẽ gây co kéo lên những cái phần mà mình cố định ở trên cái chỗ phẫu thuật. Désantalgique parce que ce sont des interventions qui sont assez douloureuses. Bệnh nhân sẽ sử dụng thuốc giảm đau. Et enfin, des antiseptiques. Và những kháng sinh cũng như là những cái thuốc sát khuẩn. Là, j'ai trouvé une étude assez récente sur le fameux creeping attachment qu'on a vu ce matin. Thầy có tìm được một cái nghiên cứu mà liên quan đến cái hiệu ứng cuộn này ở vùng mô lợi, mà một nghiên cứu này khá là gần đây thôi. Et on a une équipe italienne qui vient de développer en mois de janvier cette année. Ça a été publié en janvier 2019. Ở đây là một cái nghiên cứu mới cái đầu năm 2019, là đầu năm nay, bởi một cái ekip người Ý. Une nouvelle technique pour traiter les toutes petites récessions. Và họ có một cái kỹ thuật mới để mà có thể điều trị được tất cả các loại tụt lậu. Qu'ils ont appelé la creeping attachment induced technique. Thì nó có tên là kỹ thuật tạo nên hiệu ứng cuộn, CIT. Sur cette récession ici, la couronne est déposée. Đây là một cái trường hợp mà bệnh nhân có một cái trục ở răng 21 và đã được tháo ra. Et la couronne est retouchée pour avoir le même niveau marginal que la dent d'à côté. Thì trong trường hợp này bệnh nhân được tháo trục ra và điều chỉnh cái phần đường hoàn tất ở phần trục sao cho nó cân bằng với cả cái răng 11 ở bên cạnh. Et avec une petite fraise diamantée sur turbine, on vient enlever l'épithélium au niveau du sulcus. Và sau đó dùng một cái mũi khoan nhỏ để lấy bỏ đi cái phần biểu mô ở chỗ rãnh lợi. Le sulcus va se remplir d'un caillot sanguin. Thì cái biểu mô này sẽ tạo nên một cái cục máu đông ở đây. Et la gencive va avoir tendance à recouvrir la toute petite récession. Và cái cục máu đông này nó sẽ hướng dẫn cái phần mô lợi ở phía dưới để tạo nên cái phần lợi bám dính, cái phần lợi xương hóa ở đây. Et quand la couronne est refaite, on se retrouve avec un niveau gingival aligné avec la dent d'à côté. Và khi mà bệnh nhân làm cái chụp lại thì mình sẽ có phần cổ răng này tương ứng với cả cổ răng bên cạnh. Le recouvrement n'est pas énorme, on a gagné un demi-millimètre. De la même manière dans ce cas-là, cũng tương tự như vậy trong trường hợp này. il y a l'épithélium est enlevé avec une fraise diamantée. Ở đây cái lớp biểu mô cũng bị lấy đi bằng một cái mũi khoan. Voilà avant, voilà après. Il a pu gagner un demi-millimètre. Đây là hình ảnh trước và sau. Cái phần mô lợi này nó cũng phải được tăng lên khoảng 1-2 mm. Est-ce que à votre avis c'est valable cette technique? Bây giờ cái vấn đề của mình là liệu cái kỹ thuật này mình có làm được hay không? À ce moment-là, il faut faire un bon détartrage, ça sera la même chose. Với thầy thì thầy nói là mình chỉ cần lấy gao răng sạch ấy, thì kết quả tương tự thôi. Il faut savoir regarder les études parce que là, en fait, la couronne aurait été faite directement, on avait quasiment un alignement décollé. Tout dépend de comment on prend la photo. Bởi vì thực ra là cái sự chênh lệch về cái đường cổ răng ấy nó cũng không quá lớn giữa hai cái răng, mà cũng chỉ quan trọng là do cái cách mình chụp ảnh như thế nào. Có thể là cái hướng mình chụp ảnh nó cũng sẽ ảnh hưởng ngay lập tức đến cái chiều cao của vùng cổ răng khi mình làm. Regardez l'axe de la photo ici. Ở đây mình nhìn thấy là cái trục của cái ảnh chụp. On a l'impression qu'on a une récession. Làm mình có cảm giác là gì? Mình bị tụt lợi. Cái lợi ở phía bên răng 21 đây nó thấp hơn. Et là, bizarrement, sur la photo, on est aligné. Và ở cái ảnh lần sau thì tự nhiên là cái hướng chụp mà nó khác tử tế hơn rất là nhiều. Thấy nó thẳng hơn. D'accord? Faites attention à ce que vous lisez dans la littérature.
Thế nên là trên những cái bài báo ấy, không phải lúc nào nó cũng mình cũng phải đọc có chọn lọc, tức là mình đọc xong mình cũng phải xem, chứ không phải mình đọc xong là mình thấy nó được, mình coi là mình làm theo họ đấy. En plus, c'est des Italiens. Mà hơn nữa là đây là những người Ý. Ils publient beaucoup de choses. Tại vì thực ra bizarres. đối với trong Nha Chu thì bên ở Ý họ cũng có rất là nhiều cái nhóm để họ nghiên cứu những cái bài báo về cái này, nên là cũng phải rất là thận trọng khi mình đọc những cái bài báo đó để mình xem. On va pas trop insister sur les greffes épithélo-conjonctives de recouvrement, on l'a vu ce matin. Bây giờ mình sẽ xem là cái phương pháp ghép cái biểu mô liên kết mà sáng nay mình đã làm ạ, mình đã nói ạ. Mais on sait maintenant, on l'a vu ce matin, on sait que ça fonctionne. Và khi mình đã thấy là gì, sáng nay mình đã nói là một số ở trong trường hợp mình muốn che phủ, mục đích của mình là gì, để tạo lại cái chiều cao của lợi dính thôi. Nhưng khi mình ghép biểu mô liên kết thì lập tức là nó có một cái phần che phủ lại phần thân răng. Je vais vous décrire rapidement l'intervention du lambeau déplacé latéralement. Đây là một kỹ thuật là tạo vật trượt sang bên, thì cái này thầy sẽ nói rất là nhanh thôi, vì cái này không phải là mục đích chính của cái bài học. Rapidement parce qu'on ne peut pas la faire dans beaucoup de cas. Tại sao thầy không đi sâu vào kỹ thuật này? Bởi vì cái kỹ thuật này nó sẽ không được áp dụng nhiều trong các trường hợp, trong tất cả các trường hợp. En fait, il nous faut... Ici, on n'a pas de gencive. Ví dụ như ở đây là mình không có lợi dính này. Ici, on en a beaucoup. Nhưng ở răng bên cạnh, cái răng 5 bên cạnh là mình có rất nhiều. On vient prendre de la gencive ici pour venir recouvrir celle-ci. Thế nên mục đích của mình là gì? Mình sẽ lấy cái lợi dính của cái răng bên cạnh đấy, mình trượt nó sang bên để nó có thể che được cái phần tụt lợi ở cái vùng răng 4 bên cạnh. Les schémas sont inversés par rapport à la photo. Cái hình minh họa thì nó hơi ngược bên so với cả cái ảnh chụp phía bên này. Bên này là cung bên phải, bên này cung bên trái. Dans ce cas-là, on fait une incision ici pour récupérer la gencive, cette partie de gencive que l'on vient faire glisser au-dessus de la racine. Thế nên mình sẽ tạo cái vạt ở vị trí răng 5 và mình sẽ trượt về răng 4. Il y a une partie du lambeau qui est en épaisseur partielle pour pouvoir faire adhérer cette partie-là. Mình sẽ có một phần vạt là vạt bán phần để mà mình có thể tạo vạt trượt để đẩy sang bên. Cette partie du lambeau est en épaisseur totale pour que le périoste vienne recouvrir la racine. Mình sẽ có một cái phần vạt đầu tiên khi mình rạch ở vị trí cái răng tụt lợi ấy, đấy là vạt bán phần. Sau đó cái phần ở cái răng bên cạnh thì sẽ là vạt toàn bộ. Và toàn bộ ở đây để nhằm mục đích là mình sẽ có cái màng xương ở cái vạt này. Khi mà mình trượt nó sang cái răng mà bị tụt lợi thì cái phần màng xương nó sẽ che phủ trực tiếp lên cái vị trí răng tụt lợi. Et cette partie-là est en épaisseur partielle parce qu'elle ne va pas être recouverte. Còn cái phần còn lại nó sẽ là một cái vạt bán phần. Donc la partie non recouverte est ici. Và cái phần còn lại là vạt bán phần là bởi vì nó sẽ không được che phủ. Khi mình trượt cái vạt kia sang là cái chỗ này nó sẽ bị hở. Nên ở đây nó sẽ là cái phần mô liên kết, nó sẽ hở cái còn lại. Còn lại cái phần mà mình vạt trượt ấy, là mình sẽ trượt cái phần vạt toàn bộ. Le lambeau qui était là est déplacé comme ceci. Thì như thế mình sẽ tạo được một cái vạt và mình trượt sang vị trí từ cái răng ở phía bên cạnh sang răng mà bị tụt lợi. C'est une intervention qui fait assez mal parce que cette zone-là va cicatriser en deuxième intention et c'est un peu douloureux. Thì cái kỹ thuật này nó sẽ hơi gây đau đớn cho bệnh nhân, bởi vì là cái vị trí mà nó sẽ để hở thế kia là bệnh nhân sẽ liền thương sau đó, nên là nó sẽ hơi đau vì nó hở. Par contre, quand l'indication est bien posée dans ce cas précis, ça fonctionne très bien. Tuy nhiên thì cái kết quả cũng cho rất là tốt. C'est une intervention qu'on utilise beaucoup pour les canines incluses. Đây là kỹ thuật mà thầy sử dụng khá là nhiều trong trường hợp mà chúng ta có răng nanh ngầm. Au moment où cette dent va sortir, la plupart du temps, les canines incluses vont sortir de manière vestibulaire. Thông thường thì những cái răng nanh ngầm đấy nó sẽ bị kéo ra theo cái hướng là hướng ra phía bên ngoài. Quand elles sortent en vestibulaire, elles ont tendance à sortir dans la muqueuse. Và khi mà nó hướng ra bên ngoài như thế thì nó sẽ có xu hướng là đi ra từ phần niêm mạc.
Si on fait un trou dans la muqueuse pour aller coller un bracket sur la dent, nếu mình rạch cái niêm mạc này ra và mình tạo cái lỗ để gắn mắc cài lên trên cái răng này, on va pouvoir tirer la dent et la mettre sur l'arcade. thì mình sẽ có, và sau đó mình kéo cái răng này xuống. Mais elle n'aura pas de gencive attachée. Nhưng mà tuy nhiên khi mình kéo như thế thì mình sẽ không có lợi dính. Donc on vient prendre de la gencive à côté et on la déplace latéralement au-dessus de notre dent pour venir coller le bracket. Nên khi này mình sẽ tạo cái vạt trượt sang bên để mà che phủ chân răng ở vị trí răng ba. Comme ça, à la fin du traitement, on a de la gencive autour de notre canine. Thế nên là mình ở cuối giai đoạn kết quả điều trị thì sẽ có được phần lợi dính. Elle a une question. Oui. Vâng ạ, chị hỏi to cho chị. Chị muốn hỏi là cái răng số 3 đấy, có một bệnh nhân răng số 3 nó nằm ở vị trí răng số 4, nhưng vẫn cái khoảng răng số 3 nó là răng sữa, mình răng sữa đi, cái răng 3 nó đang giả này thì đổ cái răng số 3 nó được cắm vào cái vị trí dẫn của răng 3 cũng không. Cắm cái gì ạ? Đây nhá, chị đang nói đây là cái hình răng sữa của răng số 3 này, đây là răng 4. Em hiểu. Muốn nhổ hẳn cái răng số 3 ra không, cắm đi, tạo cái tự cắm vào cái kia. Tùy cho chị, nó phụ thuộc vào răng ba sữa, em sẽ hỏi thầy nhưng mà theo je ne sais pas si ça s'intéresse dans nos sujets, mais parce qu'elle a une canine qui est dans la place de la 4. Oui. Et à la place de la canine, elle a une canine temporaire. Et du coup, elle a bên trong 4 chị ở đâu? Răng 4 thì nó lại nằm đấy, và răng 3 thì nó lại đổ phần trên Tức là răng 3 chị là răng 3 ngầm đấy ạ? Răng 3 nó trồi hẳn nó rồi, nhưng mà nó răng 4 nằm ở dưới, răng 3 đấy mình chỉ No. Nhưng mà răng 3 của chị là nó nằm ở trên răng 4 hay là trên cung hàm? Nó nằm ra ngoài cung rồi, nó nằm ra đây, ví dụ đây, cái răng này là răng này là răng số 3, răng 4, cái răng 3 nó nằm vị trí răng 4 này, nó lại ngả cái răng. Cái răng mình muốn nhổ hẳn răng 3 này ra, còn cắm vào chỗ vị trí chỗ răng 3 Elle a toujours la 4 en place, la 3 temporaire en place et la 3 définitive c'est en basculé un peu au niveau de la racine de la 4, c'est incliné comme ça, et elle veut extraire la 3 temporaire, Oui. et elle fait extraire aussi la 3 définitive et fait implanter tout de suite dans le site de la 3 temporaire. Après, aujourd'hui, la plupart des études de l'équipe de Schmuckler et Moncler montrent qu'on peut mettre les implants dans les canines incluses. Donc, Mais c'est pas inclus en fait, Ah, c'est déjà c'est dans la bouche, mais c'est incliné comme ça. ah, C'est incliné. oui, bah, ça ne met pas de problème. nó nằm ra. Thực ra cái này nó cũng nằm trong chủ đề 18 chị ạ. Cái vấn đề của chị đang nói là chị muốn nhổ răng ra, chị muốn cái chuyện đúng không ạ? Đúng rồi. Nhưng mà thầy thực ra thì tại vì cái răng của chị là nó đã ra rồi, nó không phải nằm ngầm nữa, thì thầy nói là có thể chị có thể làm cái đấy, c'est possible. C'est possible. C'est possible si elle a de la gencive, normalement autour des dents de lait, il y a souvent de la gencive. Bởi vì thực ra khi chị đã có cái răng sữa ở đấy rồi, thường là chị vẫn còn mola chu ở đấy mà, chị vẫn còn lợi dính mà. Đã nhổ rồi. Còn sữa vẫn nhổ nhiều. Mais Nhiều. après, en extrayant la dent la 3 définitive, il va certainement y avoir une perte osseuse, donc il va falloir prévisualiser cette perte en faisant une greffe au moment de l'implantation. Mais Bởi vì nếu mà chị nhổ răng 3 vĩnh viễn đấy thì kiểu gì nó cũng sẽ bị lõm xương, nó sẽ bị thiếu xương ở vị trí đó. Nếu mà chị nhổ nó ra vì răng 3 vĩnh viễn nó sẽ rất là cao. Nên nếu mà chị có cái chuyển sang nữa thì chị cũng sẽ phải tính đến chuyện là ghép xương sau đó. Okay. Donc on va parler maintenant du limbo positionné coronairement qui a été décrit, redécrit et redécrit.
Tiếp theo mình sẽ đến cái chủ đề chính của cái buổi chiều hôm nay, đấy là cái tạo vạt trượt về phía thân răng. Il y a des petites choses qui ont changé. Thì đã cái kỹ thuật này ấy, nó đã được mô tả từ rất lâu rồi, và nó được thay đổi cũng như được cải tiến bởi rất nhiều các cái nhóm ekip khác nhau. Tuy nhiên hiện nay thì nó sẽ có một số các cái thay đổi như thế này. Mais en fait, je vais vous montrer que quoi que l'on fasse, c'est une technique qui fonctionne très bien. Nhưng thầy sẽ chứng minh cho mọi người thấy là kể cả anh chị làm như thế nào đi chăng nữa, thì đây là một trong những kỹ thuật mà thường là nó sẽ cho kết quả rất là tốt, kiểu gì thì cũng làm được. On va l'utiliser dans les classes 1 Miller uniquement. Và cái phương pháp này mình sẽ chỉ áp dụng cho kỹ thuật cho cái tụt lợi ở loại 1 thôi. Peu importe l'épaisseur de la gencive, ce qui est important c'est l'arrêt du brossage traumatique. Và cái chiều dày của lợi này dù nó có là bao nhiêu chăng nữa thì nó chủ yếu là gì? Là bệnh nhân phải thay đổi cái thói quen vệ sinh răng miệng, cái cách chải răng. Je pense qu'ici aussi, la plupart de vos patients ont des brosses à dents électriques. Ici? Oui, non. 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 Qu'est-ce que vous dites à vos patients? Comment vous dites à vos patients comment on se brosse les dents? Comment vous leur apprenez? Nếu như mà anh chị phải dạy bệnh nhân của mình chải răng thì anh chị sẽ dạy như thế nào? Hướng dẫn như thế nào? Nous, en France, les brosses à dents dures et médiums sont interdites par la loi. Ở Pháp ấy, thì những cái loại bàn chải cứng và ở loại medium là bị cấm. On a uniquement des brosses à dents souples. Mà họ chỉ có đúng các loại bàn chải mềm thôi. Et il faut dire aux patients de se brosser les dents du rose vers le blanc. Il faut qu'ils puissent comprendre. Và phải hướng dẫn bệnh nhân chải răng theo cái hướng như thế này, tức là từ mô lợi, từ phần màu hồng xuống phần màu trắng, tức là theo một hướng chải xuống dưới. Si vous leur dites d'utiliser la technique de basse, ils vont pas comprendre. Còn nếu mà mình bảo họ là trải ra kỹ thuật bass ấy, là họ không có hiểu là bass là như thế nào cả. Donc il faut leur donner une glace, prendre la brosse à dents et leur montrer comment on se brosse les dents. Nên mình phải lấy cái gương rồi là ngồi hướng dẫn cho bệnh nhân, chỉ cho bệnh nhân thấy là cần phải trải như thế nào. C'est comme pour les brossettes interdentaires, il faut prendre une brossette et leur montrer comment on passe une brossette. Và cũng tương tự như vậy, khi mà mình dùng bàn chải kẽ, mình cũng sẽ phải lấy cái gương chỉ cho bệnh nhân thấy là dùng bàn chải kẽ thì dùng như thế nào. Ça prend du temps, mais c'est grâce à ça que vos traitements vont réussir après. Nó khá là mất thời gian, nhưng mà sẽ nhờ vào đó mà cái kết quả điều trị của mình sẽ được thành công. Et en plus, vous pouvez former une assistante qui fait ça très bien. Và đương nhiên mình có thể đào tạo cho các cái trợ thủ mình để làm việc đó thay mình. Ça, c'est la technique. Bây giờ kỹ thuật này là sẽ tiến hành như sau. Donc on a une récession qui ne dépasse pas la ligne de jonction mucogingivale. Mình sẽ có cái tụt lợi này là loại 1 của Miller, tức là cái phần tụt lợi nó chưa đi quá cái đường ranh giới giữa lợi dính và lợi di động. On va faire une incision intracirculaire Mình sẽ tạo một cái đường rạch ở rãnh lợi et deux incisions de décharge. hai đường giảm căng hai bên. Les contre-incisions en haut vont servir à libérer la tension des muscles. Có hai cái đường rạch ở hướng hội tụ ở phía trong á, để nhằm mục đích là chúng ta sẽ làm giảm cái lực co kéo của các cơ. Et ensuite, on va prendre cette gencive ici que l'on va retoucher pour la piquer au niveau de la papille. Donc on va tracter coronairement notre lambeau. Và mục đích của mình là mình sẽ kéo cái mặt này, cái đường màu xanh lá cây ý, để cho nó nằm lên trên cái phần lợi, đưa về cái lợi, kéo nó lợi cái xuống phía dưới ở hai cái núi lợi ở hai bên. L'évolution avec le temps, c'est qu'au départ, on faisait un lambeau d'épaisseur totale. Trước đây thì họ thường hay làm một cái vạt toàn bộ ở vị trí này. Et au-delà de la ligne de jonction mucogingivale, on va passer en épaisseur partielle pour éliminer les tensions musculaires. Và từ cái phần mà lợi di động thì họ sẽ làm tạo một cái vạt bán phần để mà làm giảm căng ở các cái co kéo các cơ. Comme ça, on va libérer les tensions du lambeau. Thì như thế là mình sẽ làm giảm căng được, làm giảm được cái sự căng của cái vạt. Une fois que ce lambeau est bien libéré, on va désépithélialiser les papilles.
Khi mà cái vạt này nó đã nằm thụ động rồi thì khi đấy mình sẽ gọi là lấy bỏ cái lớp biểu mô ở phần núi lợi đi. Ça, on peut le faire soit à la fraise diamantée, soit au ciseau, soit à la lame de bistouri. Thì cái này mình có thể có rất nhiều cách làm, hoặc là mình lấy mũi khoan, hoặc là mình dùng kéo, hoặc là dùng dao. Et on vient suturer. Rồi sau đó khâu. L'important, donc, c'est uniquement des sutures, des points en haut qui vont être au-dessus du point de contact pour tracter la gencive coronairement. Cái mũi khâu quan trọng nhất ở đây là cái hai cái mũi khâu cố định để mà kéo cái phần vạt này xuống và cố định ở phần núi lợi. Và đây gọi là mũi khâu ra bằng hình chữ O, hình chữ O. C'est important de surcorriger de 2 mm, c'est pour ça que là c'est plus haut qu'ici, parce qu'on va avoir de toute façon une petite contraction de notre membre. Và ở đây mình sẽ cho cái phần cái vạt này nó trượt xuống thấp hơn một chút xuống thấp hơn 2 mm, bởi vì mình biết là sau đấy nó sẽ có phần lợi nó đi co lại xuống dưới. Thế nên là mình sẽ cho nó đi quá hơn một chút, vì kiểu gì mình biết là nó sẽ tụt lại. La dernière évolution a été amenée par encore des Italiens, Zucchelli et De Sanctis. Có một cái kỹ thuật mới gần đây cũng được phát triển bởi cái ông Zucchelli này. Ông Zucchelli này cũng là một người Ý vào năm 2007. Le tracé de l'incision est quasiment le même. Thì cái kỹ thuật của ông ý nó cũng có cái đường rạch cũng tương tự gần như là tương tự như đường rạch của mình. Par contre, on va faire de l'épaisseur partielle ici. Tuy nhiên thì là ông ấy chỉ tạo cái đường, đầu tiên là tạo cái phần bán phần ở vị trí ở phía trên 1/3 trên. De l'épaisseur totale jusqu'à la ligne de la base de la récession jusqu'à la ligne de jonction mucogingivale. Sau đó thì từ đáy cái phần tụt lợi cho đến từ cái vị trí tụt lợi cho đến cái ranh giới giữa đường niêm mạc được dính và niêm mạc di động thì sẽ là một vạt toàn bộ. Et de l'épaisseur partielle au-delà de la ligne de jonction mucogingivale. Và còn lại cái phần còn lại ở dưới đường niêm mạc dưới cái đường lợi dính và lợi di động thì sẽ là một vạt bán phần. Dans cette technique, c'est un peu aléatoire. On ne sait pas où est-ce qu'on fait ça. Aléatoire, ça veut dire qu'il n'y a pas de mesure prédéterminée. D'accord? Trong cái kỹ thuật đầu của mình ý, thì cái vạt đầu tiên mình tạo ấy, nó thường là nó hơi theo, nó không có một cái gì để chính xác và xác định là mình sẽ đi đến đâu. Avec la technique de Zucchelli, nhưng với kỹ thuật của Zucchelli, on a des mesures. Thì mình có các con số. Quand on prend cette dent, ví dụ mình lấy cái răng này chẳng hạn, on va mesurer la récession. Mình đo cái phần tụt lợi. Et on répercute cette mesure au niveau du sommet des papilles. Và mình sẽ lấy cái con số tụt lợi này và ướm luôn với cả cái phần núi lợi, cái chiều cao của núi lợi ở hai bên. Và tính từ cái đoạn này nó sẽ chính là cái đường mà mình sẽ rạch tạo cái vòng. Ok. Épaisseur partielle, totale et partielle. Thì đấy mọi người nhìn thấy sẽ có những cái phần ở vị trí là mình sẽ tạo vạt bán phần, tạo vạt toàn phần, rồi lại vạt bán phần. De la même manière, on mesure. Cũng tương tự. Et on repositionne. D'accord? Donc c'est exactement la même chose. On fait ce lambeau, on désépithélialise et on vient faire glisser tout ça ici. Tương tự như vậy, cái kỹ thuật thì nó không có gì khác cả, chúng ta sẽ tạo cái vạt và chúng ta trượt xuống phía dưới. Tôi hỏi thầy xem có phải cái chỗ mà vạt toàn phần thì định chính bằng cái chiều bằng cái độ dài của nó bằng cái chiều dài bị tụt lợi đúng không? Không. Hết phần lợi. Luther nó chiều cao Luther de lambeau total. Hauteur du lambeau total, c'est-à-dire c'est jusque là-haut là? Jusqu'à là-haut, c'est ça. Jusqu'à ce qu'on ait assez de laxité pour que le lambeau soit libre.
Nếu mà cái đấy nó sẽ tính từ cái vị trí tu lợi ạ, cái đáy của cái vị trí tu lợi cho đến hết cái đường ranh giới của niêm mạc lợi dính và lợi di động. Nó không bằng cái gì hết. Comment? Non, non, non. Oui. Et vous allez voir pendant le TP que si on fait une désinsertion du périoste, on va obtenir assez rapidement beaucoup de mobilité de notre lambeau. Trong cái phần thực hành thì các anh chị có thể sẽ thấy cái này rất là rõ, bởi vì khi mình tạo một cái vặn toàn phần đấy là mình đã giải phóng được cái vặn đấy rất là nhiều rồi, và sau đấy thì mình chỉ cần một cái đường bán phần ở bên dưới để giảm căng và mình kéo được cái vào xuống dưới thôi. Đấy, cho anh chị xem video. Cái phần mà cắt cái phần nhún lợi thì nó phải có cái có anh thầy có nói mà đúng, bỏ được các biểu mô đi mà 3 cách đấy: mũi khoan, dao hoặc là kéo. Ah oui, d'accord, on entend. Voilà. Voilà une section d'épaisseur partielle. Đây là khi mình đang tạo vạt bán phần. Et là on est en total, on est quasiment Bắt đầu mình đi đến vạt toàn bộ và toàn phần ạ. Et regardez, dès qu'on désinsère, Và ngay khi mình tạo cái vạt toàn bộ này một cái là mình sẽ thấy cái vạt nó được giải phóng luôn. on enlève tout ce qui est muscle pour éviter les Đây là tensions. mình lấy bỏ phần cơ để mà nó không bị co kéo. Un bon surfaçage de la racine. Làm sạch chân răng. Alors dans ce cas-là, on a fait un conjonctif, mais on va voir quand est-ce qu'on fait un conjonctif ou pas. Đây là kỹ thuật thứ hai, là cái kỹ thuật mà ghép mô liên kết, thì tí nữa mình sẽ nói về cái này. Thì mình sẽ xem là khi nào thì mình ghép mô liên kết. On reviendra sur le greffon conjonctif après. Cái này thì tí nữa mình sẽ quay lại cái chủ đề này. Lấy cái gì lên? Đây là lấy mô liên kết. Vâng. Sao không thể tìm được mình đã cắt lấy ra. Đấy, Donc on désépithélise les papilles, vous voyez, on peut faire ça avec des micro-ciseaux. đấy ạ, đấy là lúc đấy như câu hỏi của anh đấy, mình sẽ lấy bỏ cái lớp biểu mô lên ở phía trên, mà ở đây thầy dùng bằng cái kéo rất là nhỏ thôi. On peut aussi faire ça à la lame, le bistouri. Hoặc là mình có thể sử dụng dao cũng được. Vì ở đây là một kết hợp cả ghép mô liên kết nữa. Donc ça c'est le greffon conjonctif qui est suturé. C'est l'intervention que vous allez faire demain, exactement, samedi. Cái này là ngày mai, kỹ thuật này ngày mai mình sẽ thực hành ở trên lâm sàng y xì như này luôn. Tức là mình sẽ kết hợp cả tạo vạt trượt về phía thân răng và ghép mô liên kết. Chỉ này chắc chỉ 6.0 thôi ạ. 60 ạ. La suture est 6, enfin c'est 6 6 ou 7, 0. 6 ou 7. 6 hoặc là 7.70. Je crois que samedi vous aurez du 6-0. Chỉ ni lông ạ. Chỉ loại đông. Không thực hành mình sẽ dùng chỉ 6. Une suture suspendue autour de la dent et on vient tracter. Tạo mũi khâu cố định, sau đó khâu treo. Les décharges sont suturées. Các cái đường giảm căng mình cũng khâu lại. À la fin de l'intervention, ça ne saigne pas. Cuối phẫu thuật thấy không có bị chảy máu gì nữa.
Si on voit la situation initiale, en fait, c'est une classe. C'était une classe 2 de Miller, c'est pour ça qu'on n'en avait pas de gencive kératinisée du tout. Tại vì ở đây là bệnh nhân là có loại 2 Miller, thế nên là mình hoàn toàn không còn cái lượng dính nữa. On en reparle après ça. Cái phần này tí nữa thầy sẽ nói lại về cái kỹ thuật mà ghép mô liên kết nữa. Pourquoi il faut surcorriger? Tại sao mình lại phải sửa chữa quá mức, che phủ quá mức một chút? Cette étude de Pini-Prato montre que si on met une surcorrection de 2 mm, on a 100% de recouvrement. Trong một nghiên cứu của Pini-Prato thì ông ấy thấy rằng là nếu như mình tạo cái vạt che phủ ấy lên quá 2 mm thì sau đó khi cái lợi nó co lại là mình sẽ đạt được 100% cái độ che phủ ở chân răng. Si on ne surcorrige que de 1,5 mm, on tombe à 75%. Còn nếu mà khi mình chỉ che phủ mà vượt quá cái ranh giới giữa cái cổ răng, cái đường cổ răng ấy, thì mình sẽ 1,5 mm thì mình che phủ được có 75% thôi. Et si on met notre lambeau au niveau de la jonction émail-sément, on n'a plus que 15% de recouvrement. Còn nếu khi mà cái vạt trượt của mình mà nó nằm ở ranh giới giữa men và xi măng, cái đường cổ răng men xi măng, cái đường cổ răng giải phẫu ấy, thì khi đấy cái độ che phủ nó chỉ đạt được 15%. Ça, c'est la technique que l'on a décrite, sans greffe conjonctive. Il y a uniquement 2 points au-dessus du point de contact et la suture, des 2 petits points de suture sur les décharges. Ở đây mọi người thấy đây là kỹ thuật mà tạo vật trượt về phía thân răng mà không có ghép mô liên kết. Thì khi này mình sẽ chỉ cần 2 cái mũi khâu treo, mũi khâu chữ O ở phía hai bên, cộng thêm với cả các cái mũi khâu ở cái đường rạch cảm căng thôi. Donc ça, il faut un quart d'heure pour faire ça. Thế nên là thời gian để làm cái này thì mất khoảng 15 phút. Et le résultat est très satisfaisant. Và kết quả thì rất chi là tốt. Parce que le cas était idéal. Bởi vì cái bệnh nhân này cũng là một cái trường hợp rất là lý tưởng. Mais des cas comme ça, vous en avez tous les jours. Và những ca như này thì mình có hàng ngày. Là encore, Đây cũng vậy. avant, après, Trước và sau. avant, après. Trước và sau. On peut voir juste ici des petites cicatrices. Mình chỉ thấy ở một chút ở phần đú lợi ấy, là cái vùng mà cái vị trí mình khâu á, nó có cái phần lánh thương của đú lợi ở đây. Qui petit à petit, avec le temps, ont tendance à s'effacer. Thì cái này mình cần thời gian một chút, sau một thời gian là nó sẽ mất đi thôi. Regardez le résultat de ce traitement de récession. Qu'est-ce qu'on peut dire? Mọi người nhìn thấy xem kết quả mà sau khi mình điều trị cái tụt lợi này, mọi người thấy như thế nào ạ? Mọi người thấy thế nào? Đẹp. C'est pas mal. Thế là nó không quá tệ. Il nous reste encore des petites récessions ici. Bởi vì mình nó vẫn còn một chút cái phần tụt lợi ở cổ răng. Pourquoi? Tại sao ạ? Dừng ngay ạ. Và cũng có thể tam giác đen là giữa hai cái răng cửa để có cái Parce qu'on n'a pas fait la surcorrection. Il y a eu une surcorrection Ah oui, d'accord. uniquement 1 mm. Mình có làm cái tạo vạt trượt này quá mức, nhưng mà nó chỉ có quá 1 mm thôi. Mais surtout, on a un type B voire C de papilles sur les côtés. Elles sont très étroites. Nhưng mà cái không thuận lợi ở đây là cái đú lợi ấy, cái tip của đú lợi nó chỉ là tip B hoặc tip C thôi, nó quá là hẹp. Thế nên là tưới máu đây nó sẽ không có tốt. Donc le résultat, il est satisfaisant, mais il n'est pas parfait. Nên là cái kết quả nó cũng bạn chấp nhận được. Dans le cas de tout à l'heure, Trường hợp lúc nãy c'est mieux. Mais mọi người thấy là sau khi mình tạo cái vạt trượt về thân răng thì nó cải thiện được cái kết quả. Đương nhiên là nó không quá là tốt, nhưng mà nó có thể chấp nhận được. chez cette patiente, quand on a fait le traitement, on l'a remotivé sur un brossage plus doux. Et on l'a passé avec une brosse à dents électrique. Và với bệnh nhân này thì mình cũng phải hướng dẫn bệnh nhân thay đổi cách chải răng, và cũng như là có thể là bệnh nhân sẽ đổi sang dùng bàn chải điện. Sans lui expliquer comment on utilisait une brosse à dents électrique.
sans lui expliquer comment on utilise une brosse à dents électrique. Pourquoi? Il n'y a pas de notice d'emploi, il n'y a pas de mode d'emploi avec brosse à dents électrique. Bình thường là chạy điện thì mình cũng không cần phải giải thích nhiều, vì là bệnh nhân cái cách chải răng là bệnh nhân cái máy nó tự quay rồi thì nó tự đánh ra. Et elle a continué à se brosser les dents avec la brosse à dents électrique. Alors qu'avec une brosse à dents électrique, on ne fait pas ce mouvement-là. Ni ce mouvement-là, c'est la brosse uniquement qui brosse. Và bởi vì có những cái ưu điểm của bàn chải điện ấy thì nó sẽ quay tròn, và như thế thì bệnh nhân cũng không có phải đưa bàn chải ngang, thì nó sẽ không tránh được những cái sang thương ở vùng cổ răng như thế này. C'est pour ça que le résultat est pas optimal. Chính vì thế mà cái kết quả của mình nó sẽ, kết quả sau phẫu thuật nó sẽ được tốt khi bệnh nhân thay đổi cách chải răng. Pourquoi il nous reste une petite récession là? Tại sao ở trên bệnh nhân này sau khi mình làm phẫu thuật rồi mà bệnh nhân có một cái tụt lợi ở vị trí răng 2? C'est bien le résultat. Kết quả ở cái răng khác cái là tốt, nhưng mà nó không hoàn hảo, bởi vì mình cũng có một cái tụt lợi ở răng 2. Trục răng bị xoay. Rotation de la dent. Le type de... Parce qu'en fait, c'est que de la gencive libre. On n'avait pas de gencive attachée. Et on était en fait en classe 2 de Miller ici sur ça. Bởi vì ở thực ra ở cái răng 2 này là mình đang có loại 2 ở Miller chứ không phải loại 1 đâu. Và ở đây là mình không còn lợi sừng hóa nữa rồi. Mình không còn lợi dính vào đây nữa rồi. Đó là lợi di động. Với lại màu xương tiêu. Si on prend une étude à long terme sur ces techniques, c'est quasiment sur 20 ans. Nếu như mình xem các cái nghiên cứu mà liên quan đến kỹ thuật này, thì chúng ta thấy là có những nghiên cứu đã tiến hành trong rất là nhiều năm. Tôi sẽ theo dõi các bệnh nhân ấy. Ví dụ đây là một nghiên cứu mà trong vòng 10 năm. On voit que les résultats à 4 ans sont stables. Thì kết quả cho thấy rằng nó sau điều trị sau phẫu thuật 4 năm thì cái kết quả của bệnh nhân khá là ổn định. Mais surtout ce que l'on remarque, nhưng cái mà chúng ta nhìn thấy, c'est que quand vous déplacez coronairement votre gencive, thì khi mà mình tạo vật trượt ở cái thân răng ấy, vous allez déplacer en même temps la ligne de jonction mucogingivale. Thì khi đó thì đương nhiên cái đường ranh giới giữa lợi dính và lợi di động là mình cũng sẽ thay đổi, mình sẽ làm nó thấp xuống. Et ben avec le temps, elle va avoir tendance à reprendre sa position initiale et à revenir plus haut. Elle est génétiquement prédéterminée cette position. Và khi đấy thì nó sẽ có xu hướng là về lại cái vị trí cũ, đưa cái đường ranh giới của lợi dính và lợi di động này về vị trí cũ. Nên nó sẽ có xu hướng là đi lại tái phát xuống phía dưới. Đỡ con ngủ cho chị. Thấy hỏi mà vẫn cứ chưa tỉnh. Đây là một lần xem cái video ạ. Về cái kỹ thuật này ạ, tạo vật trượt về cái thân răng. Donc l'incision intracirculaire, les deux incisions de décharge. Đầu tiên là mình sẽ tạo một cái đường rạch ở rãnh lợi. Ça c'est l'intervention qu'on a fait il y a une quinzaine d'années, avant la publication de Sanctis et Zucchelli. Donc on faisait encore l'épaisseur totale. Đây là cái kỹ thuật mà trước đây, tức là họ sẽ tạo cái vạt mà toàn bộ trước khi mà có kỹ thuật của Zucchelli ra đời đó. Thì khi này là cái vạt ngay từ đầu là họ đã tạo vạt toàn bộ rồi. On n'avait pas de micro-décolleur non plus. Tạo vạt toàn bộ bóc tách từ Cái bóc tách lùi thế. cái này thì nó có thể là khoảng 15 năm trước đây rồi. Trong hơi cái
nhìn. Dissection en épaisseur partielle au-delà de la ligne de l'oncle conjugale. Sau khi mình tạo vạt toàn phần rồi thì mình sẽ tạo vạt bán phần ở bên dưới. Trên mình ấp thẳng lên này ranh giới giữa On désépithélialise les papilles. Lấy bỏ cái lớp biểu mô ở phần núi lợi. kéo hẳn thì kéo hẳn lên thì nó cao. Vous avez vu que le dessin était un peu carré, et donc on recrée des papilles effilées quand on a des espaces très étroits. Cái cổ trong này thằng ấy như thế. Mình thấy là cái đường rạch nó sẽ hơi vuông. Khi mà mình rạch nó sẽ hơi vuông, nhưng khi mình kéo xuống thì nó sẽ hẹp ở phía dưới. Thế đây là mình sẽ cắt bỏ chút cái tỉa lại một tí để cho nó vừa với cả cái vùng ở phía bên dưới. Tức là nó bằng hơn kéo cho thật căng rằng đưa ra rằng cái này không cần ghép. C'est ça qui vous fait peur? Ouais, une pense ça tire. Ça peut pas se déchirer, ça. Thầy bảo là mọi người đang sợ cái việc kéo này nó gây rách đúng không? C'est tellement vascularisé par le haut qu'il n'y a aucun problème. On peut laisser un demi-millimètre, 1 millimètre, ça gardera toujours sa vascularisation, ça reste un lambeau. Cái việc cấp máu ấy thì hoàn toàn là mình không có lo lắng lắm, bởi vì là nó cũng sẽ đến từ phía các nguồn cấp máu, nên cái ba nguồn là mình vẫn còn. Mais est-ce que ça peut déchirer le lambeau ou pas? Non, il faut vraiment tirer extrêmement fort. Et comme on a libéré toutes les tensions au-dessus, il n'y a pas de raison. Là, on a une adaptation quasiment libre du lambeau sur la récession. Cái vạt này hoàn toàn là khi mình đã làm giảm căng rồi ấy, vì mình sẽ có một cái bài bán phần ở bên dưới nhằm mục đích là giảm căng. Thế nên là khi mình đã giảm căng rồi thì nó sẽ rất là khó, nó sẽ không có lo là bị kéo quá mức đâu. Người kéo thoải mái, kéo được không thể bảo không đứt được. Le résultat à 15 jours. Sau 15 ngày ạ. Okay, après on peut vous montrer 50 cas, ce sera toujours pareil. Có bạn nào kìa. Trường hợp này cũng tương tự như vậy. Voilà, on voit encore un tout petit peu de cicatrice ici, mais à 1 an, vous voyez qu'on voit quasiment plus rien. Đây là sau 1 năm. On devine le dessin éventuellement de l'incision là. Mình thấy có hơi một cái phần sẹo ấy, cái sẹo bằng cái đường mình đã rạch để mình phẫu thuật. Ở đây mình tạo vạt trượt ở phía xa là răng 3. Nhưng mà cái phần Mais commencer par ça, ça fonctionne bien. vết thương rất là tốt. Dans cet autre cas, Đây là một cái trường hợp khác. on a un peu de gencive attachée, la sonde ne s'enfonce pas. Par contre, on a 7 mm de récession. 7. Ở đây cũng là một cái trường hợp mà chúng ta có cái bị tụt lợi ở dưới răng nanh. Và cái phần tụt lợi này là 7 mm và chúng ta vẫn còn một ít lợi dính ở phía dưới. Vous voyez, là encore, c'est fin ici, hein, mais pas de problème.
La cicatrisation, vous voyez, ça a sự lành thương. lâché un peu. On a une petite zone de fibrine. Et ça continue. Donc c'est pas parfait, mais quand on avait plus de 5 mm de récession, il nous reste les deux. On a recouvert de 5, il nous reste 1,5 mm à 2 mm. Bởi vì là cái phần đi chiều cao của cái tụt lợn này nó quá lớn, nó trên 5 mm rồi, thế nên là lúc này cái tiên lượng của mình nó sẽ không còn được như cái trường hợp đầu nữa, tức là nhỏ hơn 5 mm. Nên ở đây khi mà mình cải thiện được một phần, nhưng mà mọi người nhìn thấy là nó vẫn còn một chút cái tụt lợn nữa. Tuy nhiên là cái quả chấp nhận được, do là cái chiều cao của tụt lợn nó lớn quá. Non, on va passer ça, on va le voir après. Ok. Dans un cas comme celui-ci, quand vous avez un bourrelet de gencive très épais, ở trong trường hợp này, khi mà mình có một cái phần lợi dính nó rất là dày như thế này. Au début on ne le faisait pas, maintenant on le fait systématiquement, on sonde, comme je vous l'ai dit tout à l'heure. Trước đây thì họ không phải lúc nào cũng dùng xông nha chu đâu. Et dès que la sonde s'enfonce, lúc nào cũng sẽ phải dùng xông nha chu, và khi mà mình đưa cái xông nha chu xuống dưới, c'est qu'on est en classe 2 de mineur. Thì và cái xông nha chu này nếu mà nó bị nó không thấy đáy nữa rồi là mình sẽ thấy là nó ở loại 2, tức là mình bắt lợi dính rồi. Et donc on fait un greffon conjonctif. Thì khi đó mình sẽ phải ghép mô liên kết. Tức là nếu trong trường hợp mà chúng ta có loại 2 Miller thì mình sẽ phải ghép mô liên kết. C'est exactement la même chose. Đó. Trường hợp này. On vient prélever du conjonctif pour augmenter l'épaisseur des tissus. Ở đây mình có cả kết hợp với ghép mô liên kết nữa, để nhằm mục đích là mình tăng cái thể tích của phần mô liên kết này lên, của phần lợi dính lên. Et ça permet de recréer une zone de gencive attachée. Và nó cho phép tăng cái thể tích của lợi dính. Dans des cas extrêmes comme cela, trong những cái trường hợp ca mà bị tụt lợi nhiều như thế này, on fait ce que l'on sait faire, mais ça, on recouvre jamais complètement ces récessions. chúng ta có thể làm những cái kỹ thuật này, tuy nhiên thì khi mình tụt lợi nhiều như thế thì mình sẽ rất là khó để mà có thể che phủ được toàn bộ tất cả ở trên các răng. C'est mieux. Ở trường hợp này chẳng hạn, mình cũng thấy là cái kết quả nó khá là tốt. Mais il reste encore une petite zone de récession. Nhưng mà nó vẫn còn trên một vài răng thì nó có những cái vị trí nó vẫn bị tụt lợi. On va voir comment se fait la cicatrisation de ce type de. Vậy thì cơ chế mà nó gây nó giúp liền thương là gì? Donc voilà une patiente qui se présente avec ces 4 récessions. Je sais qu'on va faire exactement la même chirurgie. Ở đây mình có 4 cái răng cửa và bị tụt lợi, thì cái mình sẽ thực hiện đấy là mình sẽ thực hiện là tạo vạt trượt về phía thân răng. On l'a vu, la technique sur une seule dent, mais c'est la même chose quand il y a 4 dents. Ở đây mình sẽ thực hiện trên cả 4 răng. Lúc nãy là mọi người xem là cái kỹ thuật đấy là chỉ trên 1 răng thôi, nhưng mà khi nếu mình làm trên 4 răng thì kỹ thuật cũng sẽ tương tự. Pour éliminer la tension du lambeau, on fait une phrénectomie associée. Để làm giảm căng cho vạt thì mình cũng cắt cái phanh môi ở đây luôn. Et cette patiente, quand elle est venue, elle n'avait pas son carnet de chèque. Donc elle est revenue le lendemain pour payer au cabinet. Et comme elle est revenue payer, je lui ai dit bah, venez, on va prendre une photo. Bởi vì bệnh nhân cái hôm đầu tiên mà bệnh nhân đến làm phẫu thuật thì bệnh nhân lại không mang séc, ở bên đấy họ chỉ trả bằng séc thôi, viết một cái tập séc đấy, thì hôm sau bệnh nhân quay lại đến thì bệnh nhân mang theo cái tập séc đến và trả tiền, thì thế nên là thầy bảo là bệnh nhân, nếu mà bệnh nhân đến thì vào đây là thầy chụp ảnh phát. Et donc ça c'est 24 heures après. Đây là tình trạng bệnh nhân sau 24 giờ sau phẫu thuật. La phrénectomie est déjà complètement réépithélialisée. Đây là cái vị trí phanh môi đã cắt. Au niveau des décharges, on a un tissu fibreux, mais c'est quasiment cicatrisé aussi. Ở vị trí hai cái đường giảm căng hai bên thì gần như là cũng đã liền thương rồi. Có một vài cái mô sợi ở đây nữa, cái giảm mạc thôi. C'est pour vous montrer que ça cicatrise très
chỉ để nhằm mục đích là cho mọi người thấy rằng là cái sự luyện thiền nó diễn ra rất là nhanh. Sau 24 giờ đã thế thôi. Ça, c'est à 4 ans. Đây là sau 4 năm. Xuất sắc. De quoi? C'est bon. Ah, Em thấy học. vous voulez qu'on fasse une petite pause, 5 minutes ou... Oui, à 3 giờ. Pour vous, peut-être, non? Il est 3h30 là. À, ok, ok, một chi pause rồi ạ. Vâng ạ, bây giờ mình nghỉ giải lao một tí ạ, trong 10 phút, xong rồi mình sẽ học tiếp ạ. Anh Hiệp ơi, xong sạc chưa? Sạc được chưa? Đưa em. Có cái sạc này. Ôi của bạn. Bạn cái này em ơi.